Giá dầu thế giới đang tăng mạnh trở lại. Sáng ngày 12 tháng 3, giá dầu Brent đã vượt mốc 100 đô la Mỹ mỗi thùng, trong khi dầu Brent tăng gần 9% lên khoảng 94,8 USD mỗi thùng. Đà tăng này diễn ra dù nhiều quốc gia đã quyết định xả kho dự trữ dầu nhằm hạ nhiệt thị trường. Trước đó, Cơ quan Năng lượng Quốc tế cho biết các nước thành viên sẽ giải phóng khoảng 400 triệu thùng dầu từ kho dự trữ khẩn cấp. Mỹ cũng thông báo sẽ xả 172 triệu thùng dầu từ kho dự trữ chiến lược theo chỉ đạo của Donald Trump. Tuy nhiên, giới đầu tư vẫn lo ngại nguồn cung toàn cầu có thể thiếu hụt nghiêm trọng khi căng thẳng tại Trung Đông làm gián đoạn vận chuyển dầu qua eo biển Hormuz, tuyến đường vận chuyển khoảng 20% nguồn cung dầu của thế giới. Một số chuyên gia cho rằng lượng dầu dự trữ được tung ra chỉ có thể bù đắp khoảng 25% lượng thiếu hụt nếu nguồn cung qua tuyến này bị gián đoạn trong thời gian dài. Tại Việt Nam, giá xăng dầu vừa được điều chỉnh giảm vào tối ngày 11 tháng 3. Tuy nhiên, nếu giá dầu thế giới tiếp tục tăng mạnh, áp lực tăng giá xăng dầu trong nước ở kỳ điều hành tới là rất lớn.